player, I don't know about that. Perfect requires entertainment as well. Wait, we got what we wanted. You go. All right. He voted for this portal and he got Lõi đầu tiên là lõi kim cương này. Lê Chuyên chọn khám kim cương, khám bảo thạch. We'll see if that first round goes well. Certainly, we've got some strong boards coming in here. GN with the Infinity Edge and with the Jeweled Lotus as well has got a lot of punch behind that Jinx. And he is playing more for the late game. Does have the Jeweled Lotus already. And I do want to point Đây out trên màn hình mình là 80 items. Lê Chuyên này, Lê Chuyên gặp Rugon. Rugon thì chọn lõi khế ước. Lê Chuyên thua 4 chết này, mất 7 máu. You also really saw get a second on the game tree. All right, taking a look at some of the other augments in the lobby, though we have got a couple living forges come out for a long time, as well as putting in some very immediate and lấy lõi khế ước. One that is grabbing my attention particularly is Volta picking up the Đồ tiniest khá, Titans going for the very long đồ thì chưa ghép đồ gì. Có một cái sáng này. Most of the time, but I do want to focus on Ugol. It's very important to see when these Cruel Pact players go to level 7. Vẫn chưa đẩy bẫy. Chắc nốt round này nhà Rogon sẽ đẩy bẫy đây. Hit level 7 and then look for your level 7 3-cost headliner on 3-1. We saw a chance to play for the Rift. You had a river in the shop, skipped over, did not buy it, re-rolled it despite having the essentially already on his item component bench. Well, Cheche will go for exactly the way he wants to go for Clement. Slams in the Pentakill emblem from early on. I have to imagine there's a fair bit of claiming the territory here with making the early slams. We're seeing it there as well with the Annie for Yugo. He's going to go down the KDA tree. We know Bishop is on true damage. We saw on his Jinx and just. Che ăn được nhà Yugon nhá. Khế ước nhưng mà thua này. Yugon đã ghép ấn KDA rồi. Bài che rất là mạnh nhá. Level 4 nhưng mà khá là mạnh. À, map này là map mà khởi đầu là cho mỗi nhà một cái xẻng à. Đúng rồi. Map này là mỗi nhà sẽ nhận được một cái xẻng. And of course, we've seen just only have one spatula, one emblem to make the 8-bit. 3 penta, nhà che khá là mạnh. Che đang 3 điểm. Đây là màn hình của Disshop này. Disshop thì cũng khá nổi tiếng trong cộng đồng TFT nữa. Yugon lại được gặp một nhà cũng khá là mạnh nữa. Lần này là gặp nhà của Disshop. Không biết là Yugon có thắng được không hay là lại thua tiếp đây. Nếu như mà thua thì khả năng nhà Yugon sẽ... nhà Yugon vẫn là 46 máu, quên. Mình cứ tưởng là đã đẩy cấp rồi. Nhưng nhà Yugon thắng rồi. Căn bản là cái lõi, cái cọc của nhà Disshop thì nó khá là xấu. Một cái cốc, rồi thêm cái con bọ nữa. Đây là vòng đi chợ, có một cái xẻng này. Ai là người ra đầu tiên đây? Mai à? Mai có nhạt không? Không nhạt. Yugon sẽ nhạt. Lê Chuyên sẽ là người đi tiếp theo đây. Lê Chuyên sẽ chọn gì đây? Lê Chuyên bắt về một con Gragas, cầm cho mình là cái váy. Lê Chuyên đang có một cái đai máu ở nhà. Khả năng là Lê Chuyên sẽ ghép giáp vai chăng? Đây là màn hình của Yugon. Yugon bán siêu sao rồi, đổi siêu sao sang Senna rồi. Senna này là Senna siêu sao liên xạ. Các nhà đang roll để mà giữ máu rồi, chứ cũng không có nhà nào mà giữ quá nhiều tiền trong người. Nhà nhiều tiền nhất là nhà Voltariu 31 tiền. Đây, nhà này sẽ gặp một nhà Yugon. Nãy giờ cứ đến màn hình nhà nào thì nhà đấy sẽ gặp Yugon à? Yugon là đại diện đến từ Hàn Quốc, hạt giống số 2. HSK là đến từ Brazil, cũng hạt giống số 2. Yugon thắng rồi.
Dugong có một cái xẻng nữa thì khả năng Dugong có thể ghép được 2 ấn KDA. 2 ấn KDA thì lên 9 là có thể là có 10 KDA rồi. Trận này sẽ khá là nhiều điều đột biến đây. Dugong vẫn chưa đầy 7. Nhưng mà Dugong lại không thế ước thì làm sao mà lên được 9 nhỉ? Cũng không biết là lát nữa Dugong sẽ ghép cái gì ở đấy. Màn hình vẫn đang ở nhà HSK. Nhà HSK thì đang dùng siêu sao này. Evelyn để giữ máu. HSK sẽ gặp nhà Mai. Mai là một hạt giống số 2 đến từ Nhật Bản. Mai thì đang Eco, đang có tweet thua 4. Sau trận vừa rồi sẽ là tweet thua 5. Ditso gặp Che. Taro gặp Taro. Nhà Taro không được. Taro vẫn thua. Ditso thắng này. Ở trận trước thì để cho các bạn mà vào sau thì ở trận vừa rồi ở trận thứ bảy vừa rồi, trận ngày đầu tiên hôm nay thì Lê Chuyên của chúng ta đã ở về vị trí thứ 2, người top 1 là Mai. Hiện tại Lê Chuyên đang xếp thứ 7 trên bảng xếp hạng tổng với 37 điểm. We were wondering why Mai picked up a tier instead of the spatula to make his crown in the stage 2 carousel. I believe he is trying to angle Annie reroll. He had 5 copies, and he did not have a headliner yet on his board. So they're trying to force that in this 3-1 rolldown. We will see his board as we move into 3-1 and see if the rolldown is occurring or not. Oh, there we go. Evelyn 3. Could the dream be real? It can be. All right. HSK đã lên được Evelyn 3 sao này. Còn ở màn hình này Taro cũng đã lên được Yasuo 3 sao. Và khả năng sẽ đánh luôn là bài siêu sao này là siêu sao thánh giá rẻ. Taro là hạt giống số 1 của Nhật Bản. Taro gặp Dugong bên kia. Map đấu này khá là các quỷ đấy. Rất là nhiều nhà kiểu đã roll được những con 1 tiền 3 sao. Che vẫn đang cháy với tweet 5. Bài Che khá là mạnh. Đây là lõi thứ 2 này. Lê Chuyên sẽ chọn gì đây? Lõi Lê Chuyên thì có nhà tài phiệt, túi đồ cỡ đại và một cái đe rèn. Chọn đe rèn rồi. Lê Chuyên sẽ lấy đồ gì đây? Có cái cung này, có một cái kia là kiếm, và Lê Chuyên đã chọn cung rồi, tăng đam theo khoảng cách. Một nhà đấy là nhà Voltaru đã chọn thập tử nhất sinh này. Ditso thì là 3-star one cost in this game already. What a start for game number 2 on today. Đây, nhà Voltari gặp Ditso. Ditso là Văn Bia. Lõi thứ 2 là Văn Bia cảm hứng. Oh boy, I'm fascinated to see how this works out longer term. Certainly we've had that injection of power from the very beginning. See, Disso's board though, which we're hoping to see develop more later on, is already pretty strong, as Volta will absorb another loss. The tiniest Titan is the last stand. He is brewing up for what could be a big finish, but he doesn't have any heart steel. I do want to say that Voltari vẫn đang kiểu đánh, vẫn đang eco. I'm very interested to see how Disso actually makes that one out. He does have the void spawn and also just the chalice. We go another loss for the Cool Pack player. Not the best stage 2 and 3. You normally want to be win streaking all throughout
Khả năng Zogon sẽ đánh bài sẽ ấn kia sẽ là khả năng sẽ gấp ấn chu đam đấy, đánh xấu chu đam kẹp KDA. Zogon sẽ gặp Mai này. Zogon là một đại diện đến từ Hàn Quốc, hạt giống số 2. Mai ở lõi thứ 2 thì đã chọn là Macaron 2. Lê Chuyên đang có chuỗi thua 4 này. Không biết là ở Lê Chuyên đang đánh bài gì đây. Nãy giờ thì cũng chưa được quay màn hình của Lê Chuyên. Đây vòng đi chợ này. Mai và Zogon sẽ là người đi chợ đầu tiên. Mai chọn lấy cho mình về một cái cung, Zogon thì lấy về một cái gậy quá khổ. Montari thì lấy về Ahi cầm một cái giáp. Lê Chuyên thì lấy về Z cầm một cái váy. Nãy giờ thì xem nào Lê Chuyên đang có ghép đầu gì. Lê Chuyên đang có một cái giáp vai. Khả năng là Lê Chuyên sẽ đánh bài ở Flex AD. Trên màn hình là Che. Che thì vừa bị thua rồi. Vừa bị thua một round rồi. Che thì trận này sẽ đánh bài kêu. Sẽ roll kêu thôi. Lõi đầu tiên của Che là lõi kho báu chôn giấu nên là Che khá là nhiều đồ. Nói chung là lõi của Che ở trận này là hai lõi rất là đẹp nhá. Một lõi thì về đồ, một lõi thì thêm tốc đánh. Hiện tại thì kêu của Che đã khá là khỏe rồi đấy. Để xem nào. Che gặp HSK, bên kia có Evelyn 3 sao và có một con SU đằng sau nữa, thì liệu con Che có ăn được không? Bài Che vẫn là khá là mạnh. Kêu vẫn làm được. HSK thì đã ghép cho mình và ấn Hustle. Lõi đầu tiên là chọn là găng Donny đóng giày, và lõi thứ hai là cái túi đồ cỡ đại. Thêm một kêu nữa này. Bài của Che đánh bây giờ khá là nhàn, kiểu quân cứ tự ra ấy. Còn đây là màn hình của Lê Chuyên. Lê Chuyên không biết là Lê Chuyên định đánh bài gì đây. Đồ hiện tại Zinix đang cầm thì nếu như mà đưa cho một con khác như kiểu Catlin thì khá là đẹp nha. Khả năng là Lê Chuyên đang kiểu đép máu thôi. Lê Chuyên đang có chuỗi thua 6 rồi. Sẽ gặp Disop ở vòng này. And we have actually seen success with it. He doesn't have a lot of ribbon items right now. Might have to pray for those PvE rounds. Lê Chuyên còn 40 máu này. 3.6 rồi. Không biết là Lê Chuyên sẽ định đánh bài gì. Lê Chuyên vừa roll. Khả năng là Lê Chuyên đang định đánh bài gì ven. Đồ của Zinix sẽ để cho Catlin. Còn đây là màn hình của Taro. Taro thì đã ghép ấn chu đam rồi. Đây là bài của Mai. Các nhà đang đánh vẫn không có nhà nào đẩy cấp vội cả. Các nhà đều đánh kiểu reroll thôi. Lê Chuyên đã lên 7. Các nhà đều kiểu reroll thôi. Đúng rồi, Lê Chuyên đang đánh bài đấy. Đây là màn hình của Zogon. Zogon đã có Sarafin 3. 5 KDA, 5 thuật sư. Bài khá là mạnh nhá. Bên kia là Vontari. Nguyên nhà rồi. Bài Zogon khá là mạnh.
considering that things haven't been going so great for him for a little while. Yugon đã có chuỗi tháng 3 rồi. Đây là HSK gặp phải Mai. HSK thua. HSK sẽ nổ hũ này. Đây là lõi cuối. Lê Chuyên thì có Văn Bia. Và Lê Chuyên đã chọn thêm một cái đe rèn nữa. This game or not. It's a Lê big Chuyên đã gamble, roll luôn but rồi. didn't find anything else. It was balanced budget and an AP augment for him. Taking a quick look through some of the organs, see if any have grabbed our Lê eyes. Chuyên đang đợi dì ven. Có 5 con dì ven rồi, nhưng mà chưa ra siêu sao dì ven. Lê Chuyên đã bắt tạm siêu sao một con kêu để đép máu rồi. And a little bit more in the way of equipment for these late game boards. The epitaph for HSK trying to cap out that Heartsteel board, but looking Đây là màn hình của Lê Chuyên đây. Lê Chuyên sẽ gặp bài HSK. And Kane Sniper's focus, I'm not sure that's the answer. It definitely isn't. And he rolled all of his gold and had to stabilize on this kill. Definitely didn't want to do that. The good news, though, is that he did hit the nuts in terms of the support items right here. Bài Lê Chuyên đang kích 6 thánh ra rẻ. For these frontline carries. And he's one off of the 7 edgelords. There's not the 8-bit variant we're used to seeing, which is why maybe we're not seeing the Caitlyn here. Found the Riven edgelord variant, instead going to try and go down that vertical, which doesn't usually find that same success. Fascinating to see how that works out Lê longer Chuyên term. còn 26 máu rồi. Trận này khá căng cho Lê Chuyên. Checking in with Disso, who was running high for a while, and starts to dip down. HSK also in a little bit of a dicey position. HSK đang đi tìm một siêu sao, nhưng mà chưa đây. Siêu sao Z bắt không đây. Bắt rồi. Needs to slam the EDM sampler there. Needs to get potentially maybe the Giant Slayer onto the Ezreal. And pretty good items. Get the last Whisper and the Rune onto the Zed. Couldn't really have asked for more right here. We'll see how HSK does in his first Heartsteel game. I would say the only, suboptimal thing about the board is when you have 2 items stuck on Ezreal 1, it always feels really bad. Ezreal vẫn 1 này. Have that snipe potential on back. I say that. You can see Disso looking pretty disappointed there behind. Thắng được bài Disop nha. The HSK going to be breaking that lost streak. And pushing this into a little bit of an Lê Chuyên cũng đã vừa thắng. À không, Lê Chuyên vừa thua rồi. Both of them with open spatulas, both of them on minimal HP. Oh, there is a tier here, so we could be seeing the 6 emo come out, which was buffed in recent patches. Hai nhà top 1, top 2 ở trận trước đang đứng thứ 7 và thứ 8 ở trận này. Ở trận trước thì Mai top 1, Lê Chuyên top 2. Còn hiện tại thì Mai đang top 7 và Lê Chuyên top 8. Che thì vẫn đang ở lại cháy rồi, vẫn đang ở top 1 cháy. Đứng thứ 2 là Taro, Disop, HSK, Montari, Yugon và Mai. Lê Chuyên. Không biết là Lê Chuyên của chúng ta có thể ngóng qua đến 5 chấm không đây. Còn tiền khá là ít. G-Ven lên 3 chưa đây? G-Ven lên 3 rồi. Lê Chuyên đã có G-Ven 3, cầm cây kiếm lên rồi. It does have the chance to slam the emo spatula if he wants to here. Notable Mai, a player who has played at a global championship before, but in Wild Rift, actually cast by one of our co-streamers, Stuart, goes up to the 5 emo. Have the sticks online. This front line Mai sẽ gặp bài Taro. All of his items just being stuck onto the 1-star. Oh, look at the Zanyas! Doing exactly what it needs to be doing to try and win these fights. This is what we were talking about in stage 3. This is why this item is so good for Annie. All of a sudden, the fight turns in Mai's favor. Any other item combo that Annie would have been killed. I absolutely love it. The vampirism, the healing orb. Mai thắng bài Taro này. Lê Chuyên vẫn thua. Lê Chuyên đã thua một nhà nào đấy và chỉ còn 5 máu thôi. There still is cap for her and Lee Chuyen now. Let's see. Just started. Bài Lê Chuyên didn't turn the corner just yet. Still another 2 lost streak. On his last life here. Khá là yếu nhá. Có mỗi con bài Lê Chuyên lên được mỗi G-Ven 3 thôi. Và các con còn lại khá là yếu. Also one of our players from here out of contention for the top 8, but still playing some pretty aggressive TFT.
holding on and keeping that metabolic Lê accelerator. Chuyên sẽ gặp bài Taro này. Chuyên though, we'll see, not gonna get the 8-bit cash out. That Ribbon's taking a lot of the aggro early on, going face to face. Ui, Yasuo đã chém chết Riven của Lê Chuyên rồi. Lê Chuyên sẽ ở top 8 rồi. I think he may have expected that one a little bit. That was the worst possible positioning for him. Whenever the Yasuo does face the Riven, because it was a Titans versus an Edge of Night matchup, the Edge of Edgar thì đang trái lại đây này. Sẽ nổ hũ. Ra một cái Vũ Thích Nghi. A very convincing top 4 in this game, number 2. Yeah, it's pretty wild to be able to keep that going and keep the HP. Khá đen cho Lê Chuyên. Keeping himself up when a lot of the players are starting to fall down. Top 8 trận này thì Lê Chuyên có thêm 1 điểm và sẽ chỉ có 38 điểm thôi. Yasuo, what kind of melee units is he in the lore? He a samurai, I would say, yeah, right? I think so, yeah. You know, has piloted the Yasuo to a top 1 or top 2 yesterday. Now we're seeing Taro. Is there something here? Taro là nhà mà vừa rồi đã Yeah, I mean, it's certainly been going pretty damn well. Kết liễu được Lê Chuyên đây. Yasuo again comfy and be a big part of what we're doing. Certainly haven't been seeing it from many other players. I think a lot of players, you know, if we go back to the EMEA regions, were kind of scared off it. Salvi himself had a rough time on the Yasuo. I think just the positions to run it from can be so few and far between. Still no Poppy, unfortunately, for Mai here. Stuck on 5 emo. Can put the emo spat on the thrust, which is a big upgrade in terms of getting maybe those 2 or 3 cast off, especially once he's upgraded. But we do have to look at the Zed positioning here as he just crunches through the front line. Can the Annie do the same thing as she did? She doesn't even need to. Yeah. But there might be too much DPS. The Annie's great, but I don't think she can clean up all of these units. Mai đã thua trận này thì Mai sẽ đi luôn rồi. Mai top 7. That's a real shame, but yeah, you're right. The crowd control was the one thing that she couldn't deny. All of DPS, all of the healing. HSK next up on the chopping block because you look above him on the score table on the right hand side. HSK lên được SU2 này. They're both on win streaks right now. HSK in a bind. That was a big find for him. Finally gets bài khá ổn nhá. Tanh là cũng được rồi đấy. Perfect focus fire to get to some of these backlines. Just so playing a more flexible game plan now. He's moved into 6 chủ đam đến nhà Dishop này. After getting the Senna 3 finally, but as you mentioned, the support angle Dishop sẽ gặp Che. Not ideal, trying to make the best use of it onto the Ahri true damage instead. Of course, with true damage, you have 3 different carries. Ahri, Lucian, or Caitlyn, in this case, going for the AP route, but the Senna already targeted. She does clean up in the end, and the Kayle can usually win these 1v5. Kayle có làm được không? Không làm được rồi. No casting, no one attacking for you at all. But with you there, I think when the multiple points of power in the competition for Dishsoap is working out extremely khá là khỏe đấy. Can even get stronger. The Ahri still only a one star. Đây là đang mới chỉ có lacking for that Akali though. I don't think he really wants to run that Yasuo. He một. Wouldn't even upgrade it right now. Just leave it on the board. Maybe. 7 KDA. 2 ấn KDA. First place is that is going to be the Echo 3. Only 1 copy away here for Yugol, who's still so healthy. The 2 cost rerolls really paying off in this game. Dishsoap on the Senna, Cheche on the Kayle, and Yugol on the Seraphine. Suwon sẽ gặp lại bài Cheche à? Đúng rồi, bài bên kia là Cheche. Cheche on a 3 loss streak, the same thing, he committed the Penta spat here, but without the 2 cost, it's just giving mana to the opposing Kiều khá là khỏe nha. Well, this cruel pack board has definitely Kiều turned the quạt hết. corner before 4-round win streak in place, but I think that streak is going to come to an end right now. Yugol would love to dream of level 8, but each loss pulls him further away from the real endgame he's looking for. Oh my. Có thêm một ấn KDA này. Một ấn ra này. Jazz emblem though for any Heartsteel players would be very interesting, and the KDA emblem as well for Yugol. He's racing towards it. He made it. He didn't trip along the way. There was no obstacles that could stop him. I was fully expecting an emo spam at that point, but no, he's like, I've got it. That's all I need. He's already on 7 KDA here, so you know one can hope. He does have the cursed cruel pact, as David did mention to me, Panda did mention to me. So
Cập nhật điểm cho các bạn là Lê Chuyên vừa rồi thì ở top 8 nhá, và hiện tại thì Lê Chuyên nó có 38 điểm, đấy là cộng cả 1 điểm top 8 ở trận ở vòng này rồi. Ở trận số 7, trận trận đầu tiên của ngày hôm nay thì Lê Chuyên top 2, nhưng mà trận này thì Lê Chuyên đã ở top 8. Ron ra được Riven 3 nhưng mà các con khác thì không ra được, khá là yếu. Đây là nhà HSK này. HSK đã lên được League 2. Bài của HSK khá là mạnh nhá, vì kích được khá là nhiều tổng hệ rồi. Dugon lại thua tiếp nhà Disop. Nhà Disop cũng là một thế lực khá là mạnh khi nhà Disop đang có chuỗi 4, chuỗi thắng 4. Disop thì là bài Chu Đam. HSK. Đây là bài của Voltari, nhìn khá là lực. Một con Lulu khá là khỏe. Phía trên thì có con Bobby cầm đồ, nhìn thanh máu khá là dày. Voltari gặp ai đây? Nào đây? Dugon. HSK thì gặp Cheche. HSK on the left hand side, Volta on the right. Remember, Volta cannot die as of this round, but HSK has no. Để xem HSK có thắng được nhà Cheche không đây, hay là kêu lại làm hết đây. Không được, suýt nữa thì và kêu đã quạt hết. HSK vẫn thắng nhá. Vừa rồi thì HSK thắng nhà Cheche, Disop thì thắng Taro, Voltari thắng bài Dugon. 1, 10, 12, 16. Đâu, 4 nhà dưới đang máu khá là thấp nhá. Chỉ có 2 nhà trên là Cheche và Disop thì là máu còn nhiều thôi. Map này là map mà cứ mỗi vòng đấu thì sẽ cho thêm đồ à? Dugon 7 cái đây, Dugon đang zone gì đây? Đang muốn roll một con Echo 3. If Clement would have pulled for it, we would have had it. Asleep at the wheel. Do you have anything against our Korean players, Clement? Absolutely not. I'm a huge fan of Taro. because he trash talks NA. Taro 6 Chu Đam. Một con Lucian 2 sao cầm đồ khá là chiến nhá. Taro sẽ gặp Dugon. Còn ở bên đây thì là Cheche sẽ gặp HSK sẽ gặp Disop. Disop là Chu Đam, nhưng mà Z của HSK sẽ thắng rồi. Còn bên này thì Taro đã thắng rồi. Dugon đã đi. Dugon vừa rồi thì gặp nhà Taro. Bên này thì Voltario đã kích thập tử rồi. Vòng này thì Voltari có thể sẽ đang dấu ích trên nhà Taro, trên nhà HSK và nhà Disop. Các nhà này nhà nào cũng đang rất là mạnh nhá. Taro vừa rồi thì đã tiễn Dugon đi. Để xem Voltario trận này sẽ gặp nhà nào. Gặp Taro, có một con Lucian 2 cầm ấn Chu Đam. Và Taro khá là chiến. Taro đã lên level 9 rồi. Và thôi, Voltari đi thôi. Gần như là nguyên nhà. Quá khỏe đến từ bài Taro. Bên này thì HSK cũng đã phải rời dừng bước. HSK sẽ về vị trí thứ 4, còn Voltari sẽ ở vị trí thứ 5. 3 nhà còn lại sẽ là Cheche, Disop và Taro. Round tới thì Taro sẽ có dấu ích từ gặp Disop. Disop cũng là một bài đánh Chu Đam. Nhưng mà nhìn bài của Taro khá là lực nhá. Taro cũng 6 Chu Đam nhưng mà có con Lucian 2 sao vừa cầm 3 đồ. Khá là lực.
Để xem là đây rồi, hai nhà gặp rồi. Disop cũng chỉ còn có 18 máu thôi. Yasuo on one side, Senna on the other. Senna currently targeting the Echo, buying time for Yasuo and Akali on the left side to deal so much DPS. Disop khả năng đi rồi. Đi không? Chưa đi, vẫn còn 2 máu. I have to say, Disop did really low roll on those 4 costs. He's missing the Akali and Che thì khả năng sẽ ở top 2 rồi. Bài Che là một bài reroll kêu, nhưng mà kêu đã lên 3 chưa? Kêu đã lên 3 rồi. Yeah, Disop versus Taro, they're battling for that second place. Cheche does seem to be secured at least in the top 2. I'm not superstitious, but đây là bài của Che. Che rao tới sẽ gặp Disop. Disop on Senna, Kess on Yasuo, and now we see Disop versus Taro. Che đang muốn roll gì đây? Che đã lên được một con đi lao I2. He's ruining the narrative with his healthy 30 plus HP. Did you guys just see that? In under 10 gold, he was managed to get an Alawi 2 on his board. Got one from the carousel, then just found one in his shop again. It fills out all of his front line, which is the traditional weakness of this kill. Che sẽ gặp Disop để xem là gặp bóng hay là gặp bản thật đây. Che gặp bản thật. Còn ở bên này thì Taro là gặp bóng của Che. Moving from left to right in the kill. All she wants to do is ramp up over time, continue scaling, but look at the front line. It's already been deleted, and the Lucian's already onto kill as well. I don't think she can out-heal this amount of stage 5. Stage 6 Disop thắng bài Che nhá. Khá là căng này. Hai nhà Chu Đam khá là khỏe. Che vòng tới sẽ có lỗi trên Taro. Và Disop sẽ gặp bản sao của Taro. Che chỉ còn 23 máu thôi. Biết đâu Che lại không ở trong top 2 mà sẽ văng khỏi top 3. Văng khỏi top 2 sẽ là ở vị trí thứ 3 không? Bài Taro rất là khỏe nhá. Hiện tại bài Taro rất là khỏe. Để xem vòng này là Taro có thắng được không? Đây, Che sẽ gặp. Đúng rồi, gặp bản thật. Che đi rồi. Đi chưa? Chưa đi. Còn bên này thì Disop đã thua bóng. Và chỉ còn Taro và Che thôi. Khả năng là Taro sẽ top 1 rồi. Taro đang có 39 điểm. A big thing to watch in the positioning here is you have to make sure you clear out your second row if you're going up against melee edgelords, because they can use that as a skipping board straight into nhìn con Lucy cầm 3 đồ có ấn Chu Đam khá là lực. Especially the tentacles. I think that's the key thing you have to move out of the way. We see it so many times from the beginning of the set with the Ribbon matchup, especially. Ribbon just dances right in. It's an open invitation for her to come into your backline. Yeah, we saw Taro giving himself a little stretch before he headed into the final. Big update cho nhà Taro nhá, lên được cả Vego 2 này. Trong khi Che cũng đã có Zoric 2. Khá là căng này. 6 Chu Đam sẽ đối đầu với 7 Penta. Các nhà đang xếp này. Để xem ai sẽ là người top 1 đây. Taro thì đang cháy rồi. Yasuo của Taro đã lòn được xuống dưới. Chém chết Zoric này. Có quay sang chém kêu không? Che làm được. Che top 1 rồi. Rất tiếc cho Taro, bài khá là lực nhưng mà lại khi mà Yasuo lòn xuống thì lại không chém vào kêu, và kêu của Che là top 1. Một trận đấu khá hay của Che đã đứng ở phía trên từ đầu đến cuối rồi. So pivotal in fights like these where you have the splash damage constantly coming in. That was so lucky. That was the Yasuo that I get on my teams. Walk away from the backline and starts chasing summons. You are not alone. I mean, it was extremely close for a second. I was almost sure if the goal hadn't arrived in the perfect time, it would have all been over. But gentle friends, we have come to the end of game 2 of day 2. This is very important because the reseeding will happen now and we'll be getting ourselves new lobbies, new players. We're going to break. When we return, our Alistair will get you set up for the rest of the day, so stay tuned.
You go, come on, let's go man this thing. I do want to say that prismatic. Never mind. Oh, there we go. Evan. Could the dream be real? It could be. All right. We've heard the reviews. They've not been good. He's on the wrong side of the board. Is it enough? And it's going to be enough to pull it away. Taylor will not take the first. JJ takes it for the time. Game 2 is done. Một trận đấu top 1 xứng đáng của JJ. Chuyên Final TFT. Champion 2024. Để xem bảng điểm nhá. Không phải cái link này. Champion. Đây. Để xem danh nào. Round 8 tất cả đã đánh xong rồi này. Lê Chuyên của chúng ta thì hiện tại đang xếp thứ 14 với 38 điểm. Đầu tiên là Degree với 54 điểm. Tiếp theo là ai 48 điểm. Lobby round 9. Round 9 thì các nhà sẽ đổi này, sẽ có những lobby khác này. Dance moves. Best dance. Your best dance moves. Anything. We're gonna put you on the spot. I'm hearing some disco music, so we'll just get the. Yeah. See? Amazing. Yeah. Well, normally, see, I do this like, but it's very hard and healed. I will say. Ở trận thứ 9 thì Lê Chuyên, xem Lê Chuyên đâu đây. Lê Chuyên chúng ta sẽ ở lobby 3. Sẽ cùng với Taro, XG, Milia, Gray, Quintian, Cat và Don. No, but you have to though. You're right. Oh, you're right. Yeah. I like to do like a little this. I like to. Yeah. That's great. Yeah, it's cute. I love it. We're so good at We can teach each other. Yeah, please teach us how to dance like that. For I sure. think I have 2 left feet, but I'd love to learn from you as well as these players because this ended up being an incredibly interesting game. Right off the bat, comes down to the portal choice where basically every single player in the lobby wants to end up going to that prismatic finale, and you go once man's everybody. Yeah, we end up on spatula instead. Đây là lobby mà vừa rồi chúng ta đã xem đây, Lê Chuyên. Rất là tiếc, đã lên được Division 3 rồi nhưng mà những con tướng khác thì chỉ là ở 1 sao thôi. Và phải dừng bước thôi. Vì rất là nhiều nhà fan rất là mạnh.
Lê Chuyên thì xin lỗi Che thì nhà này đã khỏe từ đầu rồi, khi mà đánh kêu từ đầu sự máu rất tốt và sau thì lên được Rick 2 này, Lao 2 và giành một top 1. Chete with the pentakill scout going for the KL3, then remembering his roots with the Outman, remembering Latam getting the first place was actually amazing. Well, having that cool pack player in your lobby does tell you one thing, though. You kind of want to smash them down, right? As soon as somebody locks that in, 7 other players will try to play as strong of an early game as they can, and that's exactly what happened, specifically from the 2 Japanese players in this lobby, both of them going for those 1-cost rerolls. Unfortunately, didn't work out for Mai, but really, really great game from Taro, finding that Lucian at the end there to really capitalize off of that comp and getting that 2nd place. And you can't forget about HSK and the pivot that happened there as well. Got the Evelyn 3 online and then was able to find an even better headliner after that. Yeah, it was not easy at all. He had to play first with the Evelyn, then he transitioned on level 8, going for the Hardfield. He already had the spat. And he actually was a good transition. No one was going for that line, and he got a good fork with it. Yeah, exactly. There was so much reroll that Zed became open. Ezreal was actually also very, very open within this line. So it's just recognizing that ends up being the best lane to go into. Find Zed very quickly. He didn't even have to have that much gold for the roll down. He just was able to find Zed and then later on stabilize around his duplicator. Well, there was another player in this lobby that did actually have a lot of gold to work with as well, just playing from a really good tempo position, and that was Dish Soap that ended up having that center reroll. Yeah, on stage 4, Dish Soap was actually willing to sacrifice a lot of HP because his early game was so good. He ended up sacrificing about 30 health just to have extra gold to roll down into everything. And after that unfortunate game from Volta that we just saw with that Lulu last stand not really working out, he finds himself in a tough position there at the bottom of the standings. Also really rough finish for the other players that you are seeing down there. But oh my god. NA! No. What are you doing, you guys? Degree with another first place? I think Degree ate his opponents in his lobby for breakfast, because where he's playing right now is very early. I mean, you said, 60 points is usually gets you into top 8? We got 4 games left, and you need 6 points to hit that threshold. Yeah. I'm glad someone's keeping track of the number of games we have left. But it's starting to get tough for our players that are not necessarily getting towards those point cutoffs. So with those 4 games left and this break coming up, we're reseeding the lobby, so maybe a fresh start for some of those players that are still looking to get in on the action. Don't go anywhere. We're going to be back with day number 2 of the TFT Remix Rumble World Championships.
Three of us went through a portal, and now we're here behind the casting desk. We have got myself, Makes, and Coupe to bring us through this next game.